Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là đề xuất của bạn xem kênh đã đề xuất cho Ni và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like, tương tác, chia sẻ và đăng ký kênh của Ni nha. Ni chúc các bạn có một sản phẩm đẹp, chúc bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an nha. Hai bé này đều có công thức giống nhau hết, có kích thước khác nhau là bởi vì Ni đã sử dụng sợi len khác nhau. Khi mà móc em cuốn này thì đây là loại len mà Ni đã sử dụng. Loại len này thì người Việt gọi là len mi Nhật dài. Sợi len này có kích cỡ là 0,5 mi và cái chiều dài của cái sợi lông của sợi len đó là 3,5 cm. Khi mà Ni móc em cuốn lớn này, đây là em cuốn mà Ni móc trong video á, thì Ni đã sử dụng cái sợi len mi Nhật này và Ni kết hợp với một loại len nữa. Cái sợi len này có kích cỡ là 2 mi. Khi mà móc màu trắng á, thì Ni cũng kết hợp với sợi len màu trắng. Khi mà móc màu vàng thì Ni cũng kết hợp với sợi len màu tương tự. Khi mà kết hợp hai loại len này thì Ni sử dụng kim là 3.0. Cái mắt của em cuốn lớn là 12 mi nha, còn cái mũi là 12 mi luôn. Chiều dài của em cuốn tính từ chân trước tới chân sau là 9 cm và chiều cao tính từ chân cho tới đỉnh đầu là 13 cm nha. Mình tính tới đây là 13 cm nha. Đối với em cuốn nhỏ hơn này thì Ni cũng sử dụng loại len mi Nhật và Ni kết hợp với một loại len nhỏ hơn. Đây là tên của loại len này. Sợi len này có kích cỡ là 0,5 đến 0,7 mi. Khi kết hợp hai sợi len này thì Ni sử dụng kim là 2.0. Khi mà màu trắng thì Ni cũng kết hợp với len màu trắng, màu vàng Ni cũng kết hợp với sợi len màu vàng. Mắt của bé cuốn nhỏ Ni sử dụng mắt là 10 mi nha, mũi cũng sử dụng mũi 10 mi nha. Chiều dài là 6 cm và chiều cao là 9,5 cm. Để cái đầu nó quay được thì mình cần có thêm hai hạt nút. Hạt nút này thì Ni sử dụng là hạt nút 1,5 cm, nhưng mà nếu mà sợi len to hơn thì bạn có thể sử dụng hạt nút to hơn nha. Và một đoạn kẽm dài từ 15 cho tới 20 cm. Khi mà mình móc thì mình kết hợp với loại len nào cũng được, tùy ý các bạn nha. Nhưng mà các bạn nhớ là khi bạn kết hợp thì bạn phải tăng số size lên nha. Đầu tiên là mình sử dụng len màu trắng. Ni chọc với cái sợi len màu trắng đi cùng lúc với móc cùng lúc với sợi len màu trắng này. Sợi len này có kích cỡ là 0,2 mi và khi mà Ni chọc hai loại sợi len như vậy á thì Ni sử dụng đầu kim là 3.0. Hàng thứ nhất mình có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Mình móc lên một mũi xích, mũi móc đơn đầu tiên, mũi móc đơn thứ hai, mũi móc đơn thứ ba, mũi móc đơn thứ tư, mũi móc đơn thứ năm, mũi móc đơn thứ sáu. Ni đã móc xong 6 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng thứ nhất mình kéo cái sợi, mình rút cái sợi dây ngắn này nè, cái đầu ngắn này nè để khép kín vòng tròn.
Kết thúc hàng thứ nhất, mình móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng thứ nhất. Xong hàng thứ nhất. Hàng thứ hai mình có 6 mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân là tạo thành một mũi tăng. Mình vừa móc mình vừa đẩy các cái sợi lông của cái sợi len này, sợi lông của cái len này ra phía sau nha. Để bắt đầu hàng thứ hai, mình móc một mũi xích. Ni sử dụng sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Mũi đầu tiên của hàng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi chược, móc một mũi tăng. Mũi tăng là mình móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Ni đã có một mũi tăng. Ni đã có một mũi tăng rồi, bây giờ mình lặp lại thêm 5 lần nữa. Mũi tăng thứ hai. Mình vừa móc mình vừa đẩy các sợi lông của cái len này ra phía sau nha, mà mình đẩy hết ra phía sau. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư. Năm. Sáu. Đây đã móc xong 6 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ hai, mình móc một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng thứ hai. Mình vừa móc mình vừa đẩy các sợi lông này ra phía sau nha. Hàng số 2 là mình có 6 mũi tăng nè. Đây là một mũi tăng nè, 2 mũi tăng, 3, 4, 5, 6 mũi tăng. Bây giờ đếm lại nha. Một mũi tăng, 2 mũi tăng, 3 mũi tăng. Mình đánh dấu giữa mũi tăng thứ ba và mũi tăng thứ tư bằng một sợi chỉ khác màu, để lát nữa mình nhớ cái chỗ này mình sẽ gắn cái mũi vào, cái lỗ mũi vào. Mình đánh dấu cái sợi len này ở giữa mũi tăng thứ ba thứ tư nha. Bây giờ mình móc hàng số 3. Hàng số 3. Để bắt đầu hàng số 3 mình móc một mũi xích. Hàng số 3 là mình có một cụm, một đơn và một tăng được lặp lại 6 lần. Để bắt đầu hàng thứ ba, mũi đầu tiên của hàng thứ ba đâm kim vào đúng cái mũi mà mình móc mũi chược. Đâm kim vào đúng cái mũi nè mà mình vừa mới móc mũi chược. Mình móc một mũi đơn. Phía bên cạnh là một mũi tăng. Mình đã có một
đơn và một tăng. Cái cụm một đơn một tăng này được lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại 5 lần nữa. Bây giờ mình lặp lại lần thứ hai nè. Một mũi đơn, một mũi tăng, mình vừa móc mình vừa đẩy mấy các cái sợi lông này nè ra phía sau nha. Lần thứ ba, một mũi đơn, một mũi tăng, lần thứ tư, một mũi đơn, một mũi tăng, lần thứ năm, một mũi đơn, một mũi tăng, lần thứ sáu, một mũi đơn, một mũi tăng, Ly đã móc xong cụm một đơn và một tăng được lặp lại 6 lần. Để kết thúc hàng thứ ba mình cũng móc một mũi chược nhỏ, một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng số 3. Hàng số 4, số 5, số 6 mỗi hàng có 18 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 4, mình móc một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng số 4 mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn. Tất cả các mũi còn lại đều là mũi đơn. Kết thúc hàng thứ tư mình cũng móc một mũi chược vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng số 5, để bắt đầu hàng số 5 mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên của hàng số 5 mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn. Các chân còn lại là đều là mũi đơn. Các bạn lặp lại đến hàng số 6 nha. Ni sẽ gặp lại bạn ở hàng số 7. Ni đã móc xong hàng số 6. Bây giờ mình chuyển qua hàng số 7. Thì bắt đầu hàng số 7 thì mình sẽ bỏ sợi len màu vào. Thì sợi len này Ni cũng móc kèm với một sợi len màu tương tự nha. Khi mà mình chuyển qua hàng số 7 đó, thì mình đổi màu len, cho nên bây giờ Ni sẽ gỡ cái mũi chược kết hàng của hàng số 6 này và Ni sẽ móc lại mũi kết hàng bằng len màu nha. Đây là mũi chược kết hàng của hàng số 6 nè. Bây giờ Ni sẽ đi lại mũi chược kết hàng của hàng số 6 này với len màu. Rút hết sợi len màu trắng. Và bây giờ Ni sẽ đi lại mũi kết hàng của hàng số 6 bằng len màu vàng.
Và cái sợi len màu trắng này thì mình cũng cắt luôn, mình không sử dụng màu trắng nữa. Hàng số 7 mình có 3 mũi đơn. Đầu tiên mình có 3 mũi đơn. Để bắt đầu hàng số 7 cũng móc một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng số 7 mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa móc mũi trượt. Móc một mũi đơn. Chữ bên cạnh. Mũi đơn thứ hai. Mũi đơn thứ ba. Ni đã có 3 mũi đơn và tiếp theo là mình có 4 mũi tăng. Ni đã có 4 mũi tăng. Tiếp theo mình có 4 mũi tăng 3 là móc 3 mũi móc đơn cùng một chân. Mình có một mũi tăng 3 là mình móc 3 mũi móc đơn cùng một chân. Ni có một mũi rồi, bây giờ Ni lặp lại thêm 3 lần nữa. Ni đã có 4 mũi tăng 3 và tiếp theo mình có 2 mũi, mình cũng có 4 mũi tăng. Và tiếp theo mình có 3 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng thứ 7 cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng số 7.
hàng số 8. Hàng số 8 mình có 34 mũi móc đơn. Để bắt đầu hàng số 8 mình cũng móc một mũi xích. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn chữ bên cạnh. Mũi đơn thứ hai. Ni đã mới vừa móc xong 13 mũi móc đơn. Và tiếp theo là cái mũi đơn tiếp theo mình sẽ đánh dấu một sợi len khác màu vào để mình nhớ cái chỗ mà mình đánh dấu á, thì lát nữa mình sẽ gắn con mắt vào. Cái chỗ này này lát nữa mình sẽ gắn mắt vào nha. Tiếp theo là mình móc 6 mũi đơn. 1 Ni vừa mới móc xong 6 mũi đơn nè. Và bây giờ cái mũi tiếp theo mình cũng sẽ gắn một sợi len vào để lát nữa mình nhớ mình gắn con mắt vào ngay đây. Hai cái sợi len này lát nữa mình sẽ gắn mắt vào nha. Và tiếp theo là mình có 13 mũi móc đơn. Để kết thúc hàng số 8 mình cũng móc một mũi chược nhỏ vào mũi đầu tiên của hàng số 8. Để bắt đầu hàng số 9 mình cũng móc một mũi xích. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn. Và tất cả các mũi còn lại đều là mũi đơn. Ở hàng số 10 này Ni đã móc xong 11 mũi đơn. Bây giờ mình có một cụm một đơn và một tăng lặp lại 3 lần. Một mũi đơn nè. Một mũi tăng. Cụm một đơn một tăng này được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Một đơn. Một tăng. Xong lần thứ hai và lần thứ ba. Một đơn. Một tăng. Ni đã xong cụm một đơn một tăng lặp lại 3 lần. Bây giờ tiếp tục mình có một cụm một tăng một đơn cũng lặp lại 3 lần. Một tăng nè. Một đơn. Cụm một tăng một đơn này lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. Một tăng này.
một đơn nè, lần thứ ba, một tăng nè và một đơn. Tiếp tục mình có 11 mũi móc đơn. Các bạn cứ làm theo công thức đi để trên màn hình nha. Đây đã móc xong hàng số 16. Hàng số 17. Hàng số 17 đây cũng đã móc xong 11 mũi đơn và tiếp theo mình có một cụm một đơn và một giảm lặp lại 3 lần. Một mũi đơn nè. Một mũi giảm nè. Cái cụm một đơn một giảm này được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại 2 lần nữa. Một đơn nè. Một giảm nè. Một đơn nè. Một giảm nè. Và tiếp theo là tiếp tục là có một cụm một giảm một đơn lặp lại 3 lần. Một giảm nè. Một đơn nè. Một giảm một đơn này cũng được lặp lại 3 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni cũng lặp lại 2 lần nữa. Một giảm nè. Một đơn và lần thứ ba. Một giảm. Một đơn. Đây đã lặp lại một giảm một đơn 3 lần và tiếp theo mình có 11 mũi đơn. Hàng số 18 mình có 34 mũi đơn. Và cái sợi lông này nè, thì cái này là mặt phải nè, cái này là mặt trái. Thì cái sợi lông này nè, nó nằm ở mặt trái. Cho nên khi mà mình sử dụng á, lát nữa mình lật mặt trái ra ngoài. Mình lấy cái mặt này nha. Mình lấy cái mặt trái này, mặt có sợi lông này. Cái sợi này là mình gắn mũi nè, con này gắn hai con mắt. Hai cái sợi lông này mình gắn hai con mắt nha.
Mình đốt lên như vậy thì nó sẽ an toàn hơn và nó sẽ khó rớt ra hơn. Để bắt đầu cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn, chưa bên cạnh cũng một mũi đơn, mình có liên tiếp 9 mũi đơn. Ni đã móc xong 9 mũi đơn. Bây giờ tiếp theo mình có một cụm 4 mũi đơn và một mũi giảm được lặp lại 2 lần. 1 2 3 4 4 mũi đơn và tiếp theo là có một mũi giảm. Mũi giảm là mình móc 2 mũi thành một. Và mình lặp lại 2 lần, Ni đã có một lần rồi và Ni lặp lại thêm một lần nữa. Bốn mũi đơn và một mũi giảm. Tiếp theo là mình có 13 mũi đơn. Mình có một cụm 6 mũi đơn và một mũi giảm được lặp lại 4 lần. Để bắt đầu, mình cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn. Chui bên cạnh mũi đơn thứ hai. 3 4 5 6. Đây đã có 6 mũi đơn và tiếp theo là có một mũi giảm. Cái cụm 6 đơn và một giảm này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại 3 lần nữa. Ni đã móc xong cụm 6 mũi đơn và một mũi giảm lặp lại 4 lần. Để kết thúc hàng cũng móc một mũi chược nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Để bắt đầu cũng móc một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược. Móc một mũi đơn, chân bên cạnh mũi đơn thứ hai. 3 4 5. Đây đã có 5 mũi đơn và tiếp theo là mình có một mũi giảm.
Cụm 5 đơn và một giảm này được lặp lại 6 lần, được lặp lại 4 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Ni đã móc xong cụm 5 đơn và một giảm. Để cái đầu có thể quay được thì mình cần có 2 hạt nút 1,5 cm và mình cần một đoạn kiểm dài từ 15 cho tới 20 cm. Mình sẽ gắn cái kiểm và nút này ở giữa hàng số 17 và 18. Mình sẽ gắn cái hạt nút này ở giữa hàng 17 và 18. Cái sợi dây kẽm này mình cứ để ở đây nha, để lát nữa mình gắn vào cơ thể. Mình chỉ để hạt nút ở đây thôi. Và bây giờ thì mình lộn cái mặt trái này ra, cái mặt có lông này ra, tại vì mình sử dụng cái mặt có lông này. Cái hạt nút này nè, bây giờ nó nằm ở phía trong này nha. Mà nhớ là đừng có để nó bị cộm cái bông nha. Cái hạt nút này nè nó phải sát với cái mặt len và không bị cộm bông. Bắt đầu từ hàng số 20 là mình móc từ chiều này trở đi nha. Để bắt đầu mình móc lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái chân mà mình đi mũi chược này, đúng cái chân mình đi mũi chược này. Móc một mũi đơn, chui bên cạnh cũng mũi đơn thứ hai. Mình có 4 mũi đơn liên tiếp. 3, 4. Đây đã có 4 mũi đơn và tiếp theo là có một mũi giảm. Cụm 4 đơn và một giảm này được lặp lại 4 lần. Ni đã có 1 lần rồi và Ni sẽ lặp lại 3 lần nữa. Các bạn cứ tiếp tục móc theo cái chiều này nha. Để bắt đầu cũng đi lên một mũi xích nhỏ xíu. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi chược nè. Móc một mũi đơn,
Chữ bên cạnh, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba và mình có một mũi giảm. Ba đơn và một giảm này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Mũi đầu tiên mình cũng đâm kim vào đúng cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trước. Móc một mũi đơn, chữ bên cạnh, mũi đơn thứ hai và tiếp theo là có một mũi giảm. Hai đơn và một giảm này được lặp lại 4 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Mình để sợi dây ở đây nha, để lát nữa mình khâu kín cái miệng lại. Mình sử dụng cái lược nè, cứng cứng này để mình trải. Còn nhiều mình trải mấy cái sợi lông bị mắc kẹt nè. Mình trải cho nó thẳng ra hết. Giữa hàng 4 và hàng 5. Giữa hàng 4 và hàng 5.
Bây giờ mình móc cái môi dưới này nha. Cái môi dưới đây nè, mình sẽ móc cái môi này. Kết thúc hàng không đi mũi chữ kết hàng ở hàng số 2 nha. Mình đặt ngay đây này nha. Mình đặt ngay đây nè. Mình may một đường ở đây nha. Ni sẽ may thêm một đường. Ni sẽ may thêm một đường ở đây để Ni tăng thêm cái độ dày của cái lông ở ngay dưới cái miệng này. Cái chỗ này mình may 1 hoặc 2 đường cho cái chỗ cái phía dưới miệng nó dày dày lên một tí nha. Xong rồi mình lấy lược này, mình kéo cái sợi lông ra.
Cái lưỡi Ni sử dụng len màu hồng, sợi len này kích cỡ là 2 mi. Đầu tiên là mình có 4 mũi xích. Một, hai, ba, bốn. 4 mũi xích. Mũi đầu tiên đâm kim vào đúng chân bính thứ hai. Chân bính thứ nhất mình bỏ qua nè. Mình đâm kim vào chân bính thứ hai. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai. Mình đã có 2 mũi đơn. Ở cái cạnh này mình móc 3 mũi móc đơn cùng một chân. 1, 2, 3. Ở bên hai cái cạnh đối diện nè, mình có 2 cái cạnh đối diện, mình sẽ móc 2 mũi đơn ở đây. Và mình đi một mũi, mình móc một mũi chưa kết hàng. Đầu tiên mình có 12 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mũi xích. Mũi đầu tiên đâm kim vào mũi xích thứ hai. Mũi xích thứ nhất mình bỏ qua, đâm kim vào mũi xích thứ hai. Móc một mũi đơn. Chân bên cạnh, mũi đơn thứ hai. Mình có 10 mũi đơn liên tiếp.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ở cái cạnh cuối này, ở cái cạnh này mình móc 3 mũi móc đơn cùng một chân. 1, 2, 3. 3 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo là ở các cạnh đối diện này, mình sẽ móc ở đây 9 mũi đơn và 1 mũi tăng. Một, hai, ba, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mũi đơn và 1 mũi tăng. Để kết thúc hàng thứ nhất, mình móc một mũi trượt nhỏ xíu vào mũi đầu tiên của hàng. Hàng thứ hai, để bắt đầu hàng thứ hai mình đi lên một mũi xích. Mũi đầu tiên của hàng thứ hai mình đâm kim đúng vào cái mũi mà mình mới vừa đi mũi trượt, móc một mũi tăng. Nên sử dụng sợi len này để đánh dấu mũi đầu tiên của hàng nha. Và tiếp theo mình có 4 mũi đơn. Và tiếp theo là có 2 mũi nửa kép. Ba mũi kép đơn. Tiếp theo là mình có 3 mũi tăng kép đơn.
theo là mình có 3 mũi kép đơn và 3 mũi nửa kép và 4 mũi đơn, 2 mũi tăng, các bạn cứ làm theo công thức nha. Kết thúc hàng cũng đi một mũi trượt vào mũi đầu tiên của hàng. Mình sử dụng cái mặt bên trái này nha. Tay mình gắn, mình nhắm ở ngay trên đỉnh đầu này, mình gắn nha. Cái tay mình nhắm ngay trên cái đỉnh đầu này, ngay con mắt này, ngay con mắt nha. Mình gắn ở ngay ngay con mắt này. Cái này là sợi dây cuối cùng của hàng.